Bản update 1.0.58 đã đem lại cho chúng ta một nền văn minh cho cung thủ mới, đó là Ai Cập. 3 chỉ huy cung thủ huyền thoại, đó là Thutmose đệ Tam, Henry và Boudica phiên bản Pride, và một chỉ huy cung thủ sử thi nữa, đó là Imhotep. Tất cả những thứ đó đã làm lối chơi cung thủ thay đổi một cách chóng mặt. Chào mừng các bạn đã đến với Gameplay You. Mình là Bình Tĩnh. Hãy hoàn thành công việc còn dang dở, kiếm gì đó nhấm nháp, và chúng ta cùng nhau xây dựng lại lối chơi cung thủ cho năm 2022 nhé. Chúng ta bắt đầu luôn với nội dung chính của ngày hôm nay. Đầu tiên sẽ phải kể đến một vài điểm mạnh của lối chơi thuần cung thủ. Thứ nhất, đó là dễ phát triển công nghệ cá nhân, vì bạn chỉ cần tập trung vào nhánh cung thủ. Cái thứ hai, bộ binh là loại binh chủng đông đảo nhất trò chơi, và cung thủ thì là loại binh chủng trị được lũ bộ binh cục mình này. Thì ít nhất lý thuyết là thế. Cái thứ ba, rất nhiều chủ đề thành phố huyền thoại phù hợp với lối chơi này, mà quan trọng nhất là chúng ta có thể sở hữu chúng bằng cách cày cuốc. Cái thứ tư, sở hữu nền văn minh bá đạo nhất trên chiến trường mở, đó là Ottoman. Cái thứ năm, sở hữu những chỉ huy mạnh mẽ và nguy hiểm ở tất cả các giai đoạn của trò chơi. Jisugi là một ví dụ tiêu biểu. Cái thứ sáu, bạn sẽ có phần nổi trội và cá tính hơn, vì thực sự nhóm người chơi cung thủ rất ít, đặc biệt là ở giai đoạn KVK 1, 2, 3. Cái thứ bảy, mà cũng chính vì ít người chơi nên bạn cũng không cần tốn quá nhiều sức lực cho các sự kiện thống đốc hùng mạnh nhất của các chỉ huy cung thủ. Còn về điểm yếu của lối chơi thuần cung thì sao? Đầu tiên, bạn cần chuẩn bị một tinh thần tốt khi chơi cung. Bạn gần như mặc định là mục tiêu hàng đầu phải tiêu diệt trước, bất kể chỉ huy bạn dùng có phải là tanker hay không. Mình thấy không ít trường hợp Artemisia, một chỉ huy cung thủ tanker ở mùa chinh phạt, hở mặt ra là bị đánh, kiểu các chỉ huy cung thủ có một mê lực nào đó vậy. Cái thứ hai là không tận dụng được các bản vẽ, nguyên liệu của các binh chủng khác. Cái thứ ba là lối chơi có phần nhàm chán, đôi khi bạn sẽ lâm vào hoàn cảnh hết lính cung để đánh nhau, mà lính kỵ và lính bộ thì còn quá nhiều. Cái thứ tư, thực sự mà nói, cung thủ là binh chủng có chỉ số tệ nhất ở KVK 1 và KVK 2. Vì hầu hết các leader sẽ nâng cấp công nghệ liên minh vào nhánh bộ binh và kỵ binh, cộng với việc không cơ động bằng kỵ binh cũng như không cứng cấp bằng bộ binh, nên cung thủ thường bị đì rất mạnh ở giai đoạn đầu của trò chơi, đặc biệt là bị dí bởi mấy ông kỵ binh nhé. Cơ mà nếu bạn vẫn chấp nhận những điểm yếu đó và vẫn cứ đam mê cung thủ, thì bây giờ chúng ta đến với các yếu tố hình thành lối chơi này. Đầu tiên là nền văn minh, và dĩ nhiên Ottoman chính là sự lựa chọn hoàn hảo nhất. Đội đặc nhiệm Janissary cùng trợ lực tăng 5% máu cung thủ sẽ giúp những đơn vị cung thủ của bạn cứng cáp hơn. Tốc độ hành quân giúp chúng ta linh hoạt hơn trên chiến trường. Thiệt hại kỹ năng cộng thêm 5%. Đây chính là điểm lợi hại nhất của nền văn minh này. Bởi vì chỉ với một câu ngắn ngủi như này, đồng nghĩa với 5 đạo quân của bạn sở hữu 5 dây chuyền huyền thoại, tương ứng với 600 nguyên liệu cam. Và điều quan trọng nhất là hầu hết các chỉ huy cung thủ đều tận dụng tốt chỉ số này. Yếu tố tiếp theo làm lối chơi này mạnh mẽ hơn đó là chủ đề thành phố. Và như mình nói ở trên, có rất nhiều chủ đề thành phố làm được điều này. Mình có vài đề xuất cho các bạn ở đây. Đầu tiên là hoàng hôn buông xuống với khả năng tăng 5% sát thương kỹ năng, và ở trên mình đã nói, chỉ số này phù hợp với hầu hết các chỉ huy cung thủ. Chủ đề thành phố này bạn có thể kiếm được khi đạt top 20 danh dự cá nhân ở KVK 1. Cái thứ hai là Diệp Phi. Đây là chủ đề thành phố bạn có thể có được khi đạt top 20 danh dự cá nhân ở KVK 3. Chủ đề này cộng 10% tấn công, mà tăng tấn công cũng là tăng sát thương kỹ năng nha anh em. Cái thứ ba đó là chủ đề thành phố cung điện Topkapi. Bạn có thể sở hữu nó thông qua cửa hàng chinh phạt. Chủ đề này cộng cho bạn 10% phòng thủ cung thủ. Và dĩ nhiên nếu bạn có khả năng lấy được các chủ đề huyền thoại từ sự kiện Thiên đỉnh sức mạnh hoặc là Liên minh Osiris thì còn tuyệt vời hơn nữa. Đó là về chủ đề thành phố. Yếu tố tiếp theo đó là trang bị. Để tránh mất thời gian, hãy tham khảo video góc trên bên phải của mình nhé. Và chúng ta đến với phần quan trọng nhất, đó là cách phát triển lối chơi. Ngay từ lúc bạn mới tạo tài khoản, hãy chọn cho mình nền văn minh Trung Quốc. Nền văn minh này giúp các bạn phát triển nhanh ở đầu trò chơi nhờ khả năng xây dựng nhanh và hồi điểm hành động. Đồng thời, qua các nhiệm vụ, bạn có thể sở hữu chỉ huy tôn tử tối đa hoàn toàn miễn phí. Ông ta là chỉ huy sử thi mạnh nhất, mạnh bất chấp các binh chủng, kể cả có đánh thuê cho cung thủ. Hãy để ông ta ở level 30 hoặc level 10 với đủ 4 kỹ năng, vì ông ta luôn đóng vai trò chỉ huy phụ ở mọi giai đoạn của trò chơi. Tạm thời để ông ta qua một bên. Trong 100 ngày đầu tiên của trò chơi, sẽ không có sự kiện thống đốc hùng mạnh nhất, cũng như không có sự kiện vòng quay của bất kỳ chỉ huy cung thủ nào, có chăng là vài lần sự kiện vòng quay tượng vàng. Ở những sự kiện này, đối với nhóm người chơi miễn phí hoặc là tiêu dùng thấp, hãy quay lấy mốc 10 thôi nhé. Tất cả game của bạn, hãy tiết kiệm cho sự kiện tiêu game và tiêu toàn bộ game vào việc nâng cấp VIP. Trong thời gian này, bạn hãy dồn tượng tím để nâng tối đa kỹ năng cho Kusunuki. Ông ta có khả năng gây sát thương diện rộng, sát thương theo thời gian,
và đặc biệt là những sát thương này không bị giảm với mục tiêu phụ. Đây là điểm làm mình đánh giá ông ta cao hơn hẳn Herman hay là Imhotep. Hãy để ông ta level 30 với tối đa các kỹ năng, danh sách kinh nghiệm để nâng cấp các chỉ huy xứng đáng hơn lên level 60. Và có hai chỉ huy xứng đáng ở đây, một đó là AE. Cô này sở hữu kỹ năng chủ động gây sát thương diện rộng và không bị giảm sát thương với mục tiêu phụ, đồng thời gây hiệu ứng bất lợi trên diện rộng, rồi giảm sát thương phản kích nhận vào. Và quan trọng nhất là cô này có nhánh tài năng hỗ trợ, cái nhánh tài năng mà mình nghĩ tốt nhất của trò chơi. Với tài năng hỗ trợ, AE sẽ ra kỹ năng nhanh hơn, đồng thời cũng giảm sát thương kỹ năng nhận vào. Đặt Kusunuki làm chỉ huy phụ cho cô ta. Với cặp này, bạn sẽ có rất nhiều sát thương diện rộng, khả năng hồi nộ nhanh, khả năng giải hiệu ứng bất lợi và gây hiệu ứng bất lợi ngược lại cho kẻ thù. Cặp này bạn dùng 80% cung thủ, 10% bộ binh và 10% kỵ binh để phát huy hết sức mạnh của AE nhé. Chỉ huy thứ hai bạn cần đưa lên level 60 đó là Thomos Đệ Tam, chỉ huy cung thủ mới ra mắt của chúng ta. Ông ta có kỹ năng chủ động gây sát thương cho 3 mục tiêu và làm giảm khả năng chữa lành của chúng. Đọc đến đây thì bạn biết sự có mặt của ông ta là nhắm đến ai rồi đúng không? Đúng vậy, là cái lão cục mịch cầm rìu ở bên nhánh bộ binh đó. Kỹ năng thứ tư của Thomos Đệ Tam còn giảm 10% sát thương và kích nhận vào nữa. Và rõ ràng, cái này không chỉ nhắm vào Richard mà còn nhắm vào cả CM. Đây là hai chỉ huy đang làm mưa làm gió ở KVK1 và đều có điểm chung đó là sát thương phản kích lớn. Bye, have a great time. Và phải nói lại một lần nữa, Thomos Đệ Tam sở hữu nhánh tài năng hỗ trợ giống AE, qua đó sẽ giúp ông ta ra kỹ năng nhanh hơn và giảm sát thương kỹ năng nhận vào. Hãy để Tôn Tử làm chỉ huy phụ cho Thomos. Và với cặp này, bạn sẽ có rất nhiều đêm đỏ diện rộng, khả năng hồi nộ cực bá từ nhánh tài năng hỗ trợ và kỹ năng chủ động của Tôn Tử. Và Tôn Tử cũng sẽ giúp cặp này cứng cáp hơn với khả năng giảm mọi sát thương đi 10%. Giai đoạn trước KVK1 thì bạn cần đảm bảo AE và Thomos đạt mốc kỹ năng ít nhất là 5111 nhé. Trong thời gian này, bạn hãy tập trung nâng cấp công nghệ chiến tranh và nhánh cung thủ, chăm chỉ đánh gác đền và pháo đài man dợ, đặc biệt là tích lũy nhiều sao vàng nhé. Chứ cho hai chỉ huy huyền thoại lên level 60 là cũng hơi căng thẳng đấy nha. Tôi nhanh một chút nào. Vương quốc của bạn đạt 80 ngày tuổi, KVK1 bắt đầu. Sẽ có 4 vấn đề ở đây. Đầu tiên, khi bạn nâng cấp tòa thị chính lên level 25, hãy chuyển nền văn minh từ Trung Quốc sang Ottoman. Cái thứ hai là tiếp tục cày cuốc cấp độ cho các chỉ huy, qua đó chinh phục các tầng cao hơn trong thám hiểm và nâng cấp kỹ năng cho AE. Cái thứ ba, hãy ghi nhớ công thức làm người chơi miễn phí trở nên mạnh mẽ, đó là tạo nhiều tài khoản nông trại, tài khoản chính farm game, tài khoản nông trại farm tài nguyên khác. Dĩ nhiên công thức này áp dụng trong thời bình thôi nhé. Vương quốc của bạn đạt 90 ngày tuổi, cuộc chiến đầu tiên tại di tích cổ sẽ diễn ra. Hãy nhìn lại Thomos của bạn, hãy đảm bảo ông ta đạt mốc kỹ năng ít nhất là 5511. Nếu chưa đạt, hãy bỏ ra một chút tượng để làm ông ta mạnh hơn. Còn với AE, thông thường ở giai đoạn này bạn đã đạt mốc kỹ năng 5511 rồi. Và đây chính là hai đạo quân mà bạn thay phiên nhau đưa vào di tích cổ để chiến đấu với kẻ thù, Thomos Tôn Tử và AE Kusunuki. Vương quốc của bạn đạt 97 ngày tuổi, thống đốc hùng mạnh nhất của Elcid xuất hiện. Không giống thống đốc hùng mạnh nhất của CM, thực sự thì sự kiện này rất ít người tham gia, vì ít người chơi cung mà. Ngay cả các boss có khi cũng không ham hố, do phần là nghịch dại đập tượng vào rồi, phần là quay dương cũng được kha khá. Nên là mình có lời khuyên, bạn hãy mạnh dạn đua sự kiện này một cách nghiêm túc, 1 đến 2 lần, kiếm đâu đó khoảng 200 tượng, qua đó nâng cấp Elcid lên 5511. Cùng lúc này, vòng quay Jisungi sẽ xuất hiện. Đây là chỉ huy cung thủ mạnh ở mọi giai đoạn của trò chơi. Với việc đào game từ đầu đến giờ, cộng với hit đền đèo, hit dương từ boss, bạn cũng đã có kha khá game ở giai đoạn này rồi. Hãy đầu tư một khoản lớn vào vòng quay Jisungi, quay đạt các mốc tùy theo khả năng của bạn. Theo mình thì ít nhất là mốc 25, đồng thời cố gắng đạt mốc kỹ năng 5511 trước, rồi sau đó tối đa trong KVK1. Sau khi có Jisungi, bạn có thể xoay chuyển đội hình thành AE Jisungi, Thomos Tôn Tử. Hoặc nếu bạn có nhiều lính, nhiều trang bị, tài nguyên, tăng tốc và muốn kiếm kill nhiều hơn thì có thể dùng 3 cặp AE Kusunuki, Thomos Jisungi, Herman Tôn Tử. Với Jisungi chỉ cần ở level 30 và đủ các kỹ năng, Herman với tối đa các kỹ năng và cấp độ. Hoặc bạn có thể thay thế bằng Elcid Tôn Tử nếu bạn đua thống đốc hùng mạnh nhất thành công. Cơ mà cho ông này lên level 60 là một bài toán khó nha, vì sao vàng và sách kinh nghiệm bạn đã dồn hết cho AE và Thomos từ đầu rồi. Ba cặp chỉ huy này đều có sát thương diện rộng, khả năng hồi chiêu nhanh cũng như debuff diện rộng của AE, kết hợp với trang bị nền văn minh Ottoman, chủ đề thành phố sử thi nào đó cộng cho cung thủ, thì đích thị bạn là một dân chơi cung thủ xịn sò tới đấy. Các bạn chỉ cần thế này thôi là có thể đánh phà phà KVK1 rồi, tiết kiệm tượng vàng, sao vàng và sách kinh nghiệm cho giai đoạn tiếp theo. Nếu vương quốc của bạn có khả năng thắng KVK và bạn có nhiều điểm hành động thì hãy mạnh dạn lên top 20 danh dự cá nhân, qua đó rước về cho mình chủ đề thành phố huyền thoại Hoàng hôn buông xuống. Nó sẽ giúp lối chơi của bạn như rồng như hổ đấy nhỉ. Vương quốc của bạn đạt khoảng 165 ngày tuổi,
KVK2 bắt đầu. Tầm này thì bạn nào chậm lắm cũng đã tối đa được Jisung rồi. Chúng ta vẫn đánh KVK2 với 3 cặp này thôi. Cơ mà bạn cần nâng cấp công nghệ cá nhân và trang bị lên để giúp họ mạnh mẽ hơn nhé. Phóng thẳng đến 250 ngày tuổi của vương quốc, vòng quay Edward và thống đốc hùng mạnh nhất của Tomiric xuất hiện. Theo mình thì bạn không nên đầu tư Edward, vì nói thật là ông ta mạnh ở giai đoạn này, nhưng mà cũng chỉ đến thế thôi. Vì thêm 2 tháng nữa là mùa chinh phạt bắt đầu, và ông ta sẽ yếu đi một cách rõ rệt, kiểu gần như mất tích khỏi chiến trường vậy. 700 tượng vàng là một khoản đầu tư lớn, và không ai mong muốn khoản đầu tư của mình có hạn sử dụng ngắn như vậy, nên là bỏ đi các bạn nha. Ngược lại, Tomiric thì không quá nổi trội ở giai đoạn này, nhưng vẫn sẽ rất mạnh ở mùa chinh phạt. Mỗi tội đua thống đốc hùng mạnh nhất của nàng này hơi căng, nên là lời khuyên của mình cho các bạn F2P hoặc tiêu dùng thấp là đua được bao nhiêu thì đua, không thì đến mùa chinh phạt mua trong ưu đãi hàng ngày hoặc là chơi thẻ bài cho rẻ. Tầm này thì là KVK3 rồi. Nếu KVK1 bạn có lỡ hẹn với hoàng hôn buông xuống thì lần này cố gắng kiếm nhà Diệp Phi nha. Mà đánh nhau thì bạn vẫn dùng 3 cặp này thôi, hơi ỉ nhỉ. Nhưng mà thôi, cố gắng nằm gai nếm mật nha. Vì chỉ ngay sau đó 2 tháng, tức là vương quốc bạn đạt 310 ngày tuổi, KVK3 kết thúc và mùa chinh phạt sẽ bắt đầu. Bạn sẽ có cơ hội bung lụa với những chỉ huy cung thủ mạnh mẽ. Cơ mà từ từ đã. Ngay khi vào mùa chinh phạt, bạn cần mở khóa các thanh vật lần lượt đó là AE, Jisungi, Memek và Elsit. Với việc nhịn nhục từ cuối KVK1 đến giờ thì khả năng cao bạn đã có 1.400 tượng vàng rồi đấy. Ngay khi vòng quay cung thủ xuất hiện, hãy dồn lực quay Bodica Prime vào đầu tiên, tối đa quota luôn. Đồng thời cố gắng đua hoặc xin lấy 10 tượng Nebu ở sự kiện thống đốc hùng mạnh nhất. Đua một lần không được thì 2 lần. Và ngay khi có ông ta thì hãy tối đa luôn. Bây giờ layout của các bạn sẽ như sau. Bodica cặp cùng Jisungi. Bộ đôi này thì đêm đỏ đơn mục tiêu hay đa mục tiêu đều xuất sắc. Có khả năng hồi nộ, khả năng khuếch đại sát thương nhận vào cho kẻ thù, khả năng tăng sát thương kỹ năng lên đến 60%, khả năng giải trừ khống chế, khả năng giảm đến 25% sát thương kỹ năng nhận vào. Nói chung là cặp này đỉnh. Bộ đôi thứ hai đó là Nebu Memek. Cặp này thì có nhiều sát thương diện rộng hơn cặp kia. Hai kỹ năng chủ động đều là 5 mục tiêu, mà thưởng 25% sát thương kỹ năng, thưởng thêm 15% sát thương cung thủ, mà cũng trâu bò hơn một chút từ 20% máu của thánh vật Memek. Có lẽ mùa chinh phạt đầu tiên bạn nên chơi hai cặp này thôi. Cố lắm thì thêm cặp AE Thốt Mốt hoặc là AE Elsit. Những cặp còn lại thì cho đi nhặt đá hoặc là củng cố ra đi nha. Cặp chỉ huy mà bạn nên hướng tới tiếp theo đó là Amanito và Artemisia. Bộ đôi này cũng nhiều đêm đỏ và sát thương diện rộng, miễn nhiễm cơm lặng, nên phần nào cũng đỡ lo lắng với đội quan vũ đang hoành hành. Đồng thời cũng loại bỏ luôn điểm yếu chí mạng của Artemisia, rồi thì trừ 100 nộ mỗi giây trong 2 giây, rồi bộ kỹ năng châu bò của Artemisia. Túm cái váy lại là bộ đôi này bù trừ cho nhau rất tốt và vẫn đang là một cặp meta hiện tại. Với cặp này thì bạn để Amanito làm chỉ huy chính để tận dụng nhánh tài năng hỗ trợ nhé. Ba cặp này có lẽ là mạnh nhất của cung thủ trên chiến trường mở rồi. Lời khuyên của mình ở đây là bạn nên build thêm một cặp kỵ và một cặp bộ đánh cho mạnh mà đỡ chán. Tuy nhiên nếu bạn vẫn cương quyết thuần cung thì cặp thứ tư mình đề xuất cho bạn đó là Honda và Tomiric. Honda kiểu một phiên bản nâng cấp của Edward vậy. Cũng có hệ số sát thương kỹ năng chủ động là 2500, nhưng mà là 3 mục tiêu. Vẫn là yêu cầu 1350 nộ cho kỹ năng chủ động. Vẫn là lâu ra kỹ năng để tăng stack độc của Tomiric. Và cặp này có thể đưa stack độc lên tối đa 15, tương ứng với tăng 45% sát thương kỹ năng nhận vào cho mục tiêu. Nên là cặp này ra kỹ năng được thì tốt, mà không ra kỹ năng được thì vẫn tốt, vì có thể giúp ba cặp trên nhanh chóng kết liễu kẻ thù. Ngoài ra, với bộ kỹ năng của Honda, bộ đôi này cũng cứng cáp nhờ khả năng giảm đêm trắng đánh thường và khả năng duy trì sát thương dù có máu thấp. Khi mà cứ mất đi 8% máu lại được tăng 5% sát thương kỹ năng, tối đa là tăng đến 60% sát thương kỹ năng. Và cặp cuối cùng với khả năng tạo hiệu ứng có lợi cho 4 đồng minh còn lại, đồng thời gây hiệu ứng bất lợi cho kẻ thù, rồi đầu tư rẻ nữa. Nói đến đây thì các bạn biết ai rồi đúng không? Đúng vậy, Chaijan AE. Bộ đôi quốc dân khi mà có thể tận dụng được AE cùng với thánh vật của cô ta. Cặp này có khả năng tăng sát thương kỹ năng và hồi nộ cho đồng minh, khả năng giảm máu, tấn công, phòng thủ cho 5 kẻ thù, gây tài năng hỗ trợ, bộ kỹ năng châu bò, đa dụng. Tuy nhiên, nếu đồng minh của chúng ta đã có quá nhiều skill để giảm máu và hạng vũ để giảm phòng thủ của kẻ thù, thì bạn có thể cân nhắc ghép Chaijan với Imhotep. Với cặp này bạn vẫn giữ được những điểm mạnh của Chaijan, nhưng mà debuff của Imhotep thì cực kỳ ung thư, 10% khả năng giảm 15% sát thương kỹ năng mục tiêu từ kỹ năng thứ tư của ông ta. Nhưng mà đặc biệt nhất là cái chuyên môn, vì chỉ riêng cái chuyên môn của ông ta thì tăng 30% sát thương nhận vào cho tận 5 mục tiêu. Chú ý đây là tăng 30% mọi sát thương chứ không phải tăng 30% sát thương kỹ năng nhận vào nha. Thêm nữa là 5 mục tiêu còn mất 50 nộ mỗi giây trong 3 giây. Thực sự là quá kinh khủng với một chỉ huy sử thi. Vì theo quan điểm của mình, với chuyên môn này ông ta có thể tiệm cận sức mạnh của nhiều chỉ huy huyền thoại ở mùa chinh phạt. Vì bạn biết đấy, ở mùa chinh phạt,
Chúng ta và kẻ thù toàn dùng bôn chiến thôi. Và trong những bôn này thì chứa các chỉ huy gây đêm đỏ và hồi nổ nhanh. Model bôn của chúng ta có thêm vài Bodyguard Pride thì chưa chắc là khác biệt nhiều đâu, nhưng mà thêm vài Imhotep thì có lẽ câu chuyện lại khác đó. Với lineup này bạn sẽ có một cặp thủ nhà tương đối ổn, đó là Amanita và Artemisia. Mình gợi ý thêm 3 cặp đánh Olympia, đó là Amanita và Artemisia, Boudica Jizungi và Nebum Honda. Nếu bạn thắc mắc tại sao không có Ramses hay là Cyrus ở trong lineup này thì thực sự hai chỉ huy này đang khá yếu rồi, và đầu tư cho họ có lẽ là một quyết định không khôn ngoan. Và đó là cách mình xây dựng lối chơi cung thủ cho năm 2022. Cảm ơn các bạn đã xem đến đây. Các bạn có góp ý gì không nhỉ? Hãy để lại ý kiến dưới phần comment nha. Đừng quên để lại cho mình một like, đăng ký kênh và nút chuông để bắt thêm động lực cho mình. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.